Thanh Trần xin được chào mừng quý vị các bạn đã đến với chương trình Chat với mẹ bỉm sữa. Và hôm nay người đồng hành cùng với chúng ta chính là không ai xa lạ, đó là thạc sĩ tâm lý Tô Nhi A. Xin chào Thanh Trần. Em không cần phải nhìn chị ngưỡng mộ như vậy đâu. Nói chung là cũng có giảm chút nhưng mà không nhiều đến mức em phải buồn đâu. Em biết, tự nhiên con cảm giác xa xôi một người chị đó, giờ gặp lại cảm thấy hờn rất ghê. Nhưng mà thôi, dù sao trong số này em biết thế nào em gặp chị sẽ rất là vui. Thật ra chị nghĩ em không có rảnh để hờn chị đâu. Ủa sao vậy? Bởi vì ngày hôm nay thì em phải trò chuyện với khách mời của mình rồi. Vâng, xin mời khách mời của chúng ta ngày hôm nay. Em chào chị với là chị Thanh Trần. Chào quý khán giả trong chương trình Chat với mẹ bỉm sữa. Em tên là Nhung, làm công ty giày da. Với lại em có một cô bé gái năm nay được 11 tháng rồi. Thanh, chị phải nhắc lại một điều mà chị đã nói ở rất nhiều chương trình Chat với mẹ bỉm sữa. Dạ. Đó là chị luôn cảm thấy bị tổn thương. Tại sao vậy chị? Khi chị không có hình dung được những người mà sinh 1 con rồi sinh 2 con mà người ta vẫn trẻ đẹp, Vẫn thon đúng không chị? 1 con mà 2 con mà vẫn em có thể thon. né cái chữ thon được không? Chị đã không có muốn nói tới rồi. Nhưng mà chị vẫn rất là yêu bản thân chị. Dạ ha. đúng rồi, em cũng rất là mến mộ chị đó. Cho bạn thì khi mà mình biết tin có bầu thì nó xảy ra trong cái hoàn cảnh như thế nào, có thể chia sẻ được không ạ? Lúc đó là em bất ngờ, không có tin được. Tại vì khoảng thời gian đó là hai tụi em chưa có một cái công việc nào đó ổn định hết. Nên là quyết định là sẽ kiêng cữ. Tại vì chưa có cưới nữa. Quyết định kiêng cữ luôn hả? Là uống thuốc đều mỗi ngày. Thì cái ngày hôm đó nghi rồi thì thấy cảm giác sao mà mình không có ăn uống được. Chồng em lúc đó là ổng mới nói là thôi tối nay dẫn đi ăn cái món em thích, món bún đậu. Em không ăn được gì hết. Em đi về xong cái em thấy cốc ngon quá rồi em cũng mua về. Em thức tới 2 giờ sáng em gọt cốc xong em không ăn được miếng nào. Em gọt cốc lúc 2 giờ sáng Ôi cái cảnh đó nó rất là lãng mạn ha. Cái chồng em mới chọc có con rồi đó, chắc chắn luôn á. Xong cái em nói trời ơi, có thì nuôi, có gì đâu sợ. Đúng Rồi không? chưa lớn. Một người 49, người 50. Dạ. Cái mua về que đầu tiên thử lên nó rung quá trời rung luôn, sợ quá trời sợ. Chạy xuống mua thêm 3-4 que nữa thử cùng một lúc luôn, lên một lượt luôn. Mới gọi điện cho chồng, chồng nói đó nói rồi không tin, giờ về cưới thì sao giờ? Ê sao ổng tỉnh quen hả ổng? Thì ổng hay nghĩ với em á, ổng hay nghĩ là chắc nhỏ này nó quên, nó tính nó hậu đậu nó hay quên, chắc là nó quên một ngày nào đó rồi. Nhưng mà lúc em lục cái vỉ ra thì đúng em cũng quên 1-2 viên nào đó. Ôi, chỉ có 1-2 viên mà làm nên sự 1-2 kiện viên nào trọn đó đời. thôi. Dạ. Nào đó đó. Cái lúc đó mẹ chồng em thì em nghĩ là sẽ la tụi em. Cái mẹ chồng em nói nãy tao thấy nó qua đây thì tao nghi nó rồi, tao nói nó có bầu rồi, giờ cưới đi. Đi qua nhà nói chuyện cưới. Trời ơi, hay ha. Trời ơi sao sự việc Giống nó như diễn ra trời tiện đãi. lợi với em. Xong rồi cái chị chồng em với mẹ chồng em cười không à. Không có ai la mắng gì hết. Rồi lúc đó em sợ tại vì gia đình em khó. Dạ. Thì hai đứa đến với nhau thì mẹ em không có cái ý định là cho hai đứa cưới. Cái gì là hai đứa cũng đang tính trong đầu là bây giờ là phải làm thế nào để cho mình thuyết phục được mẹ. Chưa thuyết phục được thì chị chồng em mới chơi em là không mấy tụi bay làm vốn trước đi rồi lấy cưới chứ gì có gì đâu sợ. Thì nói được đâu tháng mấy là có vốn luôn. Ủa là sao ta? Cái gì vậy Thanh? Có nghĩa là chưa có cưới và đang tìm một cái cách nào đó để thuyết phục cho được để cưới. Dạ. Và bây giờ cái cách này là cái cách nó tiện lợi, nó đến ngoài ý muốn luôn. Nhưng em, cái phản ứng rất vui vẻ đó là phản ứng của nhà chồng. Dạ. Thế thì còn nhà em, khi mà em về em trình bày câu chuyện đó với cái gia đình mà đang rất là gọi là ngăn cản hết lòng á thì sao? Em gọi cho mẹ em run lên không dám nói. Em nói mẹ ơi giờ có bầu rồi. Trời ơi, tao biết mà, tao biết tụi bay thể nào không làm cách đó à. Ê sao cái gì người lớn Ủa sao cũng cái gì biết mà kìa, biết mà không cản đi ta. Xong rồi cái lúc đó cái em mới nói vậy giờ sao mẹ? Thì buộc đâu có bỏ em bé được, phải nuôi em bé thôi. Thì giờ phải cưới, tính chuyện cưới đi. Thì lúc đó là mọi chuyện diễn ra một cách êm xuôi. Trong quá trình mà mang thai bầu bí như vậy là có xảy ra vấn đề không về cơ thể hay là nghén? Có nghén rất là nặng, em nghén tới tận 6 tháng. Không ăn được. 6 tháng trời mà Uống nghén. sữa không được, mà nói chung lúc đó là không ăn được một cái món gì tanh hết. Cá, thịt cũng không ăn, chỉ có ăn chay thôi, ăn rau thôi. 6 tháng sau đó thì bắt đầu thèm ngọt. Trong vòng 3 tháng là em lên 13 kg. Trong vòng 3 tháng em lên 13 kg vì thèm ngọt. Dạ. Sao bị tiểu Vậy đường em thai có kỳ đúng, không? em có phải đối diện với những Có cái nguy chị. cơ đó không? Có, tháng cuối em bị bác sĩ cảnh báo là em bị tiểu đường thai kỳ tháng cuối. Thì nhưng mà lúc đó thèm quá, nhưng mà thèm cái ác là thèm xì tinh. Nước tăng lực á. Nước Thèm tăng xì lực. tinh ngày nào cũng phải đi uống xì tinh hết. Uống tới mức độ chồng lén, chồng giấu đi hết luôn, không cho uống. Nhưng mà cũng ráng ra ngoài siêu thị đối diện bên đường á,
Cái tâm sự nhỏ với cái chị trong siêu thị nói: chị ơi em mua em để đây chị cất giùm em nha, ngày nào em qua em lấy em uống xong em về nhà. Cái chị cũng thương, chị để cất đó. Ôi có những cái niềm thương nó hết sức. Trời là ơi, người ta chiều mình xong cái người ta cũng mang nghiệp đó nha. Xong rồi cái tới tháng cuối thì chồng em mới nói là khám sao rồi, cái em mới nói là bị tiểu đường thai kỳ rồi. Nó làm gì bị tiểu đường, ăn rau không mà bị tiểu đường thai kỳ. Cái nói tại vì em có lén đi uống xịt tinh. có. Em nghe mà có một cái sự lén lút mà có người tiếp tay nữa nha. Em nghe cái một cái đường dây là phải rất là tệ nạn. Trời ơi đất ơi. Xong rồi cái em mới nói là không, tại lâu lâu thèm quá thì uống xịt tinh chơi vậy mà. Nó chơi cái gì tiểu đường thì chơi. Giờ em nói đi em giấu xịt tinh đâu, nó ở bên siêu thị á. Trời ơi sao như là trời ơi, một là bước tiểu học. Rồi sao Xong cái ổng mới nói là vậy thôi, giờ không lẽ qua đập siêu thị thì giờ đừng uống nữa nha. Dạ. Xong bắt đầu cái cũng lén uống. Thì ổng biết, ổng canh me, ổng đi làm cái ổng quay ngược về, ổng coi là em có qua siêu thị không, mà không có qua nữa. Uống luôn ở nhà rồi. Dạ, uống luôn ở nhà xong mình đi ra ngoài đầu hẻm á giục xì tinh ngoài, chứ không có giục trong thùng rác gần nhà. Rồi ổng là biết, tiêu ổng hủy hại. chứng cứ. Cả một cái thời gian thai kỳ là hai vợ chồng cãi nhau nhiều lắm. Tại sao? Tại vì cái tính em nóng, em ngén nhiều quá cái em mệt mỏi nhiều hơn á. Mà ổng thì cái tính ổng hay nhây, có khi ổng nhậu Đồng về, cảm quá hả Thanh? ổng nhậu về thì ổng đi ngủ đi. Không, em ơi hỏi gì ngồi dậy nói chuyện chơi đi. Mà lúc đó 11 giờ rồi chị, mà mình đang rất là mệt mỏi nữa. Nói gì thì tâm sự đi, hỏi tâm sự gì thì nói chuyện gì đó, kiếm chơi, nói chuyện cho vui. Nói tưởng đó. đang ngồi nói chuyện bạn nhậu quá ta. Xỉn về là hay vậy. Xong rồi cái bắt đầu em cọc. Lúc em có bầu hình như em cũng có đánh ổng một lần. Trời, đánh có một lần thôi hả? Đánh một lần thôi. Thôi chỉ đánh một lần thôi sao? Còn em đánh chồng em bằng tất cả những hung khí có trong nhà đến nỗi mà nó lờn nữa, em mất lực em ngồi em khóc. Đánh thiệt Đánh hả? thiệt Chị đó vẫn chị. đang chưa hết hoang mang nè. Em đánh thiệt chị, đang buồn ngủ á chị, cái cọc quá quất cái bóp liền. Quất cái bóp liền xong rồi thấy mình cũng sai. Nhưng mà tại vì hồi lúc mà đang quen đó là cũng đánh ổng một lần rồi. Anh có đau không? Có, đau xong rồi giận xong rồi cuốn đồ đi. Đánh Không phải là cuốn đánh đồ tới đi, chồng bỏ đi. không phải là cuốn đồ đi mà ổng hăm dọa em. Ổng nói là bây giờ anh sẽ đi, anh không ở với em nữa, anh không có chịu đựng được một người vợ bạo lực như em. Anh không đánh em mà em lại đi đánh anh. Cái em lên em mới soạn đồ, em bỏ vô ba lô hết luôn. Ổng hỏi ủa Nhung ngày mai bộ đi chơi hả em, làm quê với anh hả? Nói không. Cái nói vậy chứ sao em soạn đồ bỏ ba lô. Cái em mới nói nè, tại nãy anh nói anh đi đó em soạn đồ cho anh đi, đâu sao đâu, khỏi mất công chật nhà đi. Cái ông xuống ông mét mẹ em. Chồng thì nhây rất là nhiều mà đánh thì có một lần thôi, còn những lần còn lại thì em làm gì? Em mở ca cổ. Hả? Là sao? Em mở ca cổ tại vì ông rất là thích ca cổ. Thì ví dụ thích cải lương. ổng nhây lên thì em mở ca cổ lên, nè nghe đi, nghe rồi ngủ đi, ngoan thương vậy đó, y như là dụ con vậy đó. Xong rồi đi ngủ. Có bầu vậy chuyện vợ chồng chăn gối nhau là như thế nào? Không, em không thích. Không thích luôn? Không thích luôn. Ý là chồng em nhiều khi ổng muốn gần gũi vợ nhưng mà em nói em mệt lắm, em không thích. Không có cảm giác gì muốn gần gũi chồng mình hết. Vậy thì em chia sẻ làm sao, hay là em chỉ đưa ra một cái thông cáo báo chí? Em nói là em mệt, em không thích, vậy thôi. Anh có hài lòng không? Thì nhiều khi ổng cũng bực bội lắm nhưng mà ổng không có dám làm gì em hết. Rồi lúc mà ổng bực bội mà em thì không cho thì ổng làm gì? Ổng rảnh ổng làm gì? Ổng rảnh quá thì ổng bấm điện thoại, tới lúc ổng bấm chán quá thì ổng kêu em nói chuyện. Cái em mới suy nghĩ giờ tìm sao mà để cho ổng chơi cái gì đó để ổng quên đi. Em mò ở nhà em chơi Liên Quân. Em nói là có trò này hay lắm, hai vợ chồng chơi Liên Quân tới 3 giờ sáng là ổng quên, ổng đi ngủ rồi sáng ổng đi làm. Ủa anh kể câu chuyện này tưởng đang kể chuyện vợ chồng em luôn á. Là cũng vì em không có thích rồi. Không, tại em đam mê game, em đam mê, em cảm thấy tự nhiên cái giống như là những ngày đầu em chơi vui vui, xong mấy ngày sau em ghiền hơn nó, em bắt nó chơi luôn, bắt nó chơi với em tới 3-4 giờ sáng luôn đó, vậy đó. Em như vậy thì với một ông chồng nhây rồi dễ chịu rồi con nít như vậy đó, rồi cái đến lúc em đi sinh á thì cái vai trò của ảnh có không? Ngày hôm đó vợ chồng em cãi nhau. Cãi đúng ngày sinh? Dạ, là ngày hôm mùng 1 Tết cãi nhau. Tại vì sáng em thay đồ đẹp hết rồi, trang điểm xong hết rồi, cái mẹ em không cho em đi chơi. Sợ mình có bầu đến nhà người ta sẽ quở mình. Cái mẹ em cấm không cho đi chơi. Không cho đi chơi. Nhưng mà cái tâm lý của em là em có bầu em phải đi chơi thoải mái, tại vì sắp sinh rồi. Em rất là bực bội, còn ổng thì ổng được đi chơi. Bà ganh tị với chồng bà luôn á trời. Em rất là ganh tị, chồng em đi đâu em không được đi là em rất là bực bội trong người. Xong cái tới 2 giờ chiều em mới gọi về, em nói là đi cà phê đi. Cái ổng nhây lắm, 4 giờ chiều ổng mới về. Thì lúc đó em cọc lên rồi, em mới nói là không ở nhau nữa, ly dị đi. Chồng vừa mê chơi, không có chở vợ đi chơi gì hết. Em bực quá em đuổi em đi luôn, không cho ăn cơm. Cái gì là ổng cũng đang tức bực trong người, tại vì mùng 1 Tết mà kiếm chuyện với ổng.
Cái giờ là ổng bỏ ổng đi. Cái tới tối về thì cũng năn nỉ làm hòa với em mua trà sữa cho em uống. Xong rồi tới 1-2 giờ sáng bước qua mùng 2 đó chị, thì em đang nói chuyện với lại thằng bạn của em. Xong cái em nói là tại sao mà thấy cơ thể nó kỳ kỳ quá à. Thấy nó hơi quặn quặn thì em cũng sợ, tại vì con đầu lòng chưa có một cái gì đó là chuẩn bị chắc chắn hết á. Cái em mới giục chồng em kêu là dậy đi đẻ. Cái ông nói nè, đẻ đâu, đẻ giờ này mai đẻ nín vô đi. Trời ơi gì vậy? Cái ổng mới nằm ngủ tiếp. Sao là dường như là ổng nhớ lại là vợ mình đang mang bầu hay sao, ổng bật dậy ổng nói nhanh vậy đi đẻ nhanh. Ổng xuống cuốn gói đồ ổng đi nhanh lắm. Xong rồi ổng ra ổng gọi taxi. Giống như sực tỉnh sau cơn mê á Thanh. Vậy là ra gọi taxi thì anh taxi anh tới hơi lâu. Cái vậy là chửi taxi luôn. Hả? Chửi quá trời chửi luôn. Chủ Cái em nhiên. nói là trời ơi mình sai mà, tại vì mình gọi gấp quá mà cái giờ đó là cái giờ đâu phải là muốn có là có liền. Cái vậy thôi anh cũng lên bệnh viện. Thì tới 5-6 giờ sáng thì lúc em chưa có đau nhiều, em vẫn đi vòng vòng trong bệnh viện thôi, vòng hết một ngày mùng 2 luôn. Nguyên ngày mùng 2 là lòng vòng trong bệnh viện. Đi chúc Tết luôn ha. Đi vòng vòng hỏi mấy chị. Trong cái thời gian gọi là Tết đó mọi người, thì lúc đó mình đi vòng vòng mà chúc Tết sương sương. Thí dụ như bé nào dễ thương mình lì xì, cắn cục dưa đồ, nói chuyện đồ chơi. Xong rồi cái thì tối khuya mùng 3 cái em mới thấy em đau nhiều hơn rồi, em quặn từng cơn, nằm tới 9 giờ 50 mới sanh em bé. Sinh thường. Dạ. Thì lúc mà vô phòng sanh á thì bị kìm hai tay hai chân lại rồi. Đúng rồi. Nên là không có tuột lên được nữa mà chỉ có lít qua lít lại. Em la y tá, sao mấy chị không đỡ đẻ cho em đâu, muốn chết rồi, em chết trong đây rồi sao. Cái chị đó vô, chị đó đỡ cho em. Thì lúc đó em lấy hơi thì con em vừa đặng ra được, chưa ra hết đầu thì em tụt vô tại em hết hơi. Cái vậy là chị nói nó ra rồi mà em không chịu rặn. Chị lên chị đè xuống phụ em đau á em đẩy chị xuống luôn, chị đi ra đi, hành hung trong bệnh viện. Đẩy mạnh không chị hay là đẩy mạnh văng qua bên kia luôn? Văng luôn. Ôi dữ Trời, quá bà đau à. mà bà còn sức dữ vậy. Ôi tôi cảm thấy rất thương cho các bác sĩ sản khoa vào lúc này. Xong cái chị đó chị cũng giận em lắm. Chị Đúng nói, rồi. trời ơi là trời, đỡ đẻ cho nó mà nó còn xô đẩy nữa. Cái em nói chị ơi em xin lỗi, lúc đó nhận ra cái sai rồi. Cái nói là thôi chị ơi chị đỡ cho em đi. Nói vậy bây giờ lấy hơi lại, lấy hơi 2-3 lần nữa thì mới sinh được con bé. Trời ơi. Với cái tính nóng như vậy thì phải chăm một đứa bé nhỏ nữa thì sao? Em rất là cọc với con em với chồng em. Chỉ có hai mẹ con lục đục với nhau mà sáng rất là nhiều việc. Tông hơ nè. Rồi ăn một ngày chắc 10 cữ. Ăn liên tục. Chưa nằm nghỉ lưng được. Bắt đầu là ăn xong bắt đầu tới hút sữa đi rửa bình. Cái bắt đầu là vô chăm con, lại thay tả cho con. Một ngày quần quật vậy. Chồng em ổng không có hiểu. Ổng chỉ nghĩ là ổng về ổng chỉ thấy em là em hay nằm chơi. Thì ổng hay nói câu này: chăm con sướng quá ha. Trời, ở nhà nằm chơi không? Thì em rất là buồn, rất là tự ái luôn. Cái em mới nói là ví dụ bây giờ anh đi làm một ngày bao nhiêu tiền, em sẽ đi làm được bao nhiêu đó, anh ở nhà cứ việc chăm con. Thì lúc đó chị em á, chị chồng em á mới nói lại là sai rồi, chồng em sai hoàn toàn rồi. Mẹ em cũng nói thêm vô. Thì lúc đó ổng cũng rút kinh nghiệm được phần nào đó. Thì từ đó trở đi không nói nữa. Trong quá trình mà chăm con của bạn thì có ai phụ ngoài chồng thì có mẹ phụ nữa đúng không? Có mẹ phụ, nhưng mà lúc đó thời gian đó thì mẹ em nhiều việc lắm. Con em lúc đó là bị đứng cân từ hồi lúc 2 tháng. Nó lên cân rất là chậm. Bây giờ hiện tại 11 tháng hơn rồi thì mới có 8,3 kg thôi. Cân nặng của nó rất là chậm hơn các bạn khác. Thì áp lực rất là nhiều. Tại vì bên nội rồi bên ngoại nói rất là nhiều. Bên ngoại thì hay theo kiểu là tại vì mẹ không có ép ăn nên không có mập. Cứ bà nội thì kiểu thương cháu á. Bà nội hay nói đùa, bà nội nói là bây giờ đem về cho mẹ nuôi đi, 1 tháng thôi là mập liền. Thì rất cũng buồn lắm, cũng chạnh lòng. Nhưng mà mình nghĩ tại vì bà thương cháu, đi đâu cũng bị chê. Cũng nói là trời ơi sao mà con gì mà ốm vậy, mẹ nuôi kiểu gì vậy, không có chịu cho con ăn hay sao. Trong khi mình đầu tư cho tất cả mọi thứ cho con, sáng món khác, chiều món khác, tối món khác. Nói chung là lúc đó là rất là căng thẳng về việc nuôi con, cái cân nặng của con. Tại vì cái cân nặng của con á, không hiểu sao ở Việt Nam mình á, rất là quan trọng. Chị cũng không ủng hộ và cũng không có khuyến khích mọi người phán xét cái việc nuôi con của phụ nữ. Bởi vì thực ra chúng ta không thể nào nói người khác như thế nào khi chưa mang đôi giày của họ. Thậm chí khi đã mang rồi cũng chưa hẳn chân mình là giống như chân người ta. Nên cái dư luận của chúng ta thì nên cần phải lành mạnh hơn. Con em á, ở trong bệnh viện nó rất là ngoan. Nó ngoan, cực kỳ ngoan. Về nhà thì nó thay đổi nề nếp. Ban ngày á, ngủ khoan bê tông như đít cũng không thức. Ban đêm chỉ cần rụt rịch chút xíu thôi, mẹ dậy mẹ lấy bình hút sữa là thức ỏ ẻ, nó khóc thế này thế kia thế nọ, làm đủ kiểu hết. Thì em hay giả bộ em cọc với con em hay làm gì nè: mày không ngủ tao bóp cổ mày chết, ngủ đi.
Xong cái chồng em nghe vậy, ổng sợ, ổng hoảng là ổng sẽ lên ổng bế con, ảnh làm tài xế. Cái là lưng ổng hay đau lắm nên nó phải dựa vô giường. Vậy là hai cha con ngủ tới sáng 6 giờ sáng, hai cha con bế nhau ngủ tựa giường mẹ ngủ vậy đó. Tại vì mẹ em không có cho em với chồng em nằm chung một giường, em nằm trên giường, chồng em nằm dưới đất. Tại sao vậy? Sao không cho? Mẹ em sợ hai vợ chồng sẽ gần gũi, sợ ảnh hưởng đến sức khỏe của em. Xong rồi lớp nào không được gội đầu, không được tắm rửa. Trời. Mặc đồ thì như là bà già 80 tuổi, mặc đồ đen từ trên xuống dưới. Rồi xong rồi đầu tóc thì ghê gớm lắm. Mẹ em nói là lỡ chồng nó đòi gần gũi rồi sao, nên là phải xấu xí, làm cho mình thấy gớm lên vậy đó. phải xấu xí mới được, chứ còn đẹp là không được. Ra tháng thì em thoải mái trong mọi thứ hơn á. Thì ông bắt đầu ông đi chơi nhiều hơn. Thì lúc đó em mới nói là đi chơi gì đi hoài vậy trời, vợ thì ở nhà đi chơi đi hoài. Thì lúc đó em mới bắt đầu là rơi vô tình trạng là cảm thấy mình sắp trầm cảm. Tại vì nghi ngờ, đa nghi nhiều thứ quá. Rồi cái là suy nghĩ là chồng có con nào khác không ta. Cái ngày hôm đó là ổng đi sinh nhật bạn, ổng xin em nhưng em không cho. Nhưng mà ổng vẫn cố gắng ổng đi. Thì tối hôm đó em về, em mới thấy một cái tin nhắn lạ tới một cái số lạ, hỏi là về rồi hả? Thì em nói là số ai? Ông nói thì anh nhắn cho cái chị kia, hỏi chị nào? Làm gì mà gọi cái số này hoài vậy? Thì em quậy sùm hết. Em nói là mẹ ơi mẹ, con sắp mất chồng, con sắp mất cha, hỏi làm gì mất? Nó nói trời ơi mẹ ơi, nó nhắn tin với con nào rồi mẹ? Bây giờ con quyết định là cuốn gói đồ cho chồng con đi, không cho ở nữa, trước khi con bị cấm sừng. Con phải cho chồng con đi trước. Cái mẹ mới nói là thôi mệt quá, đi lên gác rồi suy nghĩ lại đi. Cái em lên gác, ổng nhắn tin, ổng xin lỗi, ổng nói này kia, ổng khuyên nhủ em. Nhưng mà em vẫn chưa cho qua, em vẫn ghim ở đó, em để đó, em theo dõi từ từ. Cái ổng nói là ủa tại sao mình lại suy nghĩ như vậy? Thì em mới nói hết luôn. Lúc đó là em mới được tâm sự với chồng em thật sự. Em mới nói là tại vì bản thân em á, thì trong cái thời gian bầu bí là cái thứ nhất em cấm chồng em gần em. Rồi cái thứ hai là khoảng thời gian này em đang rất là xấu xí, rồi bề bộn với tất cả mọi thứ, không có chia sẻ được cái gì với chồng hết. Chồng em mới nói là không có vấn đề gì hết á, tại vì đơn giản là thay đổi tâm lý tí thôi. Thì anh cũng thông cảm cho em, thì thí dụ ra tháng rồi thoải mái mọi thứ hơn, thì suy nghĩ đừng có mà gò bó ép buộc mình quá với một cái khuôn khổ. Cảm thấy làm được thì làm, không làm được thì thôi, phải nhờ người khác giúp. Thì chồng em lúc đó thì cảm giác là lúc đó mình có một cái điểm tựa nhiều hơn. Cái giá trị của cái sự đối thoại rất là lớn luôn á. Thật ra thì em thấy cái điều mấu chốt đây là do khi mình sau sinh mình cảm thấy mình xấu xí, mình trở nên tự ti, và tự ti dẫn đến là đa nghi. Và cũng tự nhiên mình làm cho rối tung hết tất cả mọi thứ luôn. Và quan trọng là khi tất cả mọi cái diễn biến đó nó diễn ra giống như là Thanh mô tả đó, chúng ta không có kết nối với người còn lại. Vậy thì những ông chồng cần phải làm gì khi mà vợ mình lúc mà mang bầu lỡ như là lo cho con, là không gần gũi, và giống như là cái điều đó giống như trở thành một cái thói quen kéo dài tới sau khi mình sinh xong mà vẫn không muốn gần gũi chồng, khiến cho giống như là vợ chồng xa cách vậy, xong rồi ông chồng bám vào lý do đó mà cũng xa cách vợ luôn. Thì cái điều này thì tôi cũng phải minh oan cho các anh một tí. Thực ra không phải là các anh bám vào lý do, mà nó là một nhu cầu có thật. Có những cái thứ nó diễn biến bên trong cơ thể là những cái chuyển động sinh học mình không có né tránh được. Thì trong cái câu chuyện sinh con nhỏ và thai kỳ, nếu như phụ nữ chuẩn bị cho quá trình mang thai thì nam giới buộc phải chuẩn bị cho cái quá trình đồng hành với một bà vợ mang thai. Để làm chi? Để khi nó diễn ra mình không quy kết, hoặc là mình không ngay lập tức đi tìm một người thứ ba. Khi mà chúng ta hiểu nó trước, chúng ta sẽ nhìn nó bằng một cái góc nhìn thông cảm, cùng với người vợ chăm sóc và chia sẻ cái chuyện này, chứ không phải là đổ hết tội lên vai của cái người phụ nữ rằng là tại cô có bầu mà tôi phải đi ngoại tình. Cái thứ hai đó là gì? Đó là chúng ta sẽ cùng nhau trao đổi để có thể có được những cái sự thỏa mãn ở một cái cách thức nào đó mà nó phù hợp với cả hai bên, để chúng ta đều cảm nhận được rằng là chúng ta được quan tâm, chúng ta được chăm sóc, chúng ta được chia sẻ. tới một bỉm sữa nhắn gửi thì bạn có gì muốn nói với mẹ mình hay là chồng mình không ạ? Có, em muốn nhắn với bà ngoại là cảm ơn thời gian vừa qua là bà ngoại đã giúp con là chăm sóc bé Sóc, chăm sóc cả con. Nhưng mà con cũng muốn bà ngoại là phải nghe ý kiến của tụi con. Con không có muốn cãi mẹ đâu, nhưng mà con cũng tìm hiểu, con cũng mong muốn là có một cái điều gì đó tốt nhất cho con thôi. Còn nhắn nhủ với chồng là dạo này cũng bớt vô tâm hơn, biết về chăm sóc vợ nhưng mà vẫn còn cái tật là hay nhây, bỏ bi bớt. Chồng bạn có những điểm rất là tương đồng với chồng của mình. Yeah.
cho nên đồng cảm ghê gớm. Mặc dù cái tính nó vậy đó mà nó cũng có những cái tốt, cũng đã chấp nhận được. Thanh xin chúc bạn Nhung gia đình thật là vui vẻ và hạnh phúc. Nói chung là chồng thì cố gắng thay đổi theo chiều hướng tốt hơn. Thực sự thì để nuôi dạy một đứa trẻ chúng ta cần thống nhất với nhau, và nó sẽ không phải là theo ý của ai cả, mà cái quan trọng đó là chúng ta sẽ nhìn sự phát triển của đứa trẻ để chúng ta tìm ra được tiếng nói chung, đó là điều tốt nhất. Và lời chia sẻ của chị Tô Nhi A cũng đã khép lại chương trình Chat với mẹ bỉm sữa của chúng ta ngày hôm nay rồi. Chương trình được phát sóng vào lúc 15h20 thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7. Và các bạn có thể xem lại tại kênh YouTube MCV Media hoặc cổng thông tin Love TV. Hoặc bằng một cách khác thì quý vị cũng có thể đăng ký tham gia chương trình tại fanpage Gia Đình TV. Vâng, chương trình xin chào và hẹn gặp lại. Bye mọi người. Cũng rối loạn tuổi dậy thì một tí đấy, thì mình có nghĩ là không có vấn đề gì. Thấy hai vạch mà vẫn cứ ngồi nhìn thôi. Chồng em lại thế à, không lo, anh có kế hoạch hết rồi. Khoảng độ cũng gần 8 tháng hơn rồi. Coi như là đằng sau này hông của mình là định dạn hết. Đến khoảng 4 giờ đêm, nhưng mà nghĩ thế nào thì lại đi kiểm tra. Chồng bảo đúng rồi là có dấu hiệu rồi. Chat với mẹ bỉm sữa tập 24 sẽ được phát sóng vào lúc 15h20 thứ Bảy ngày 9 tháng 3 năm 2019 trên kênh HTV7.